ngày 5 tháng 5, tiệc đệ nhị vương cô, ngày 7 tháng 5, tiệc đức thánh tứ, ngày 10 tháng 5, tiệc chầu lục cung nương, ngày chầu bà Giáng sinh, cùng với tiệc chúa đệ nhất Tây Thiên và tiệc cô sáu Sơn Trang, cô sáu lục cung. Ngày 20 tháng 5, tiệc chầu năm suối lân, cô năm suối lân. Ngày 25 tháng 5, tiệc quan lớn tuần tranh, ngày hóa.